Nhâm Dần 1962 năm 2025, xem sao hạn của nam mạng và nữ mạng như thế nào? Làm ăn được không? Tài lộc ở đâu? Quảng Tầm khuyên anh chị xem kỹ lại cái video tử vi tuổi Dần năm 2025 mà Quảng Tầm đã làm rất chi tiết, vì đó là những cái ngôi sao nó chỉ về yếu tố thiên thời và tất cả tuổi Dần đều sẽ phải trải qua. Hôm nay chúng ta xem là để xem thêm cái sao hạn nó như thế nào. Và anh chị cũng lưu ý sao hạn này tức là sao hạn của bổn mạng, chứ không phải là sao hạn ở trên trời. Cái này là chúng ta thường hay lầm tưởng. Và cái việc cúng sao giải hạn là để nhắc nhở chúng ta, nếu chúng ta gặp cái tai ách, cái tai nạn hoặc là cái khó khăn như vậy, thì đó là do cái bổn mạng của mình tới thời điểm thì mình phải gặp. Chúng ta cần phải kiên nhẫn nhiều hơn, bản lĩnh nhiều hơn và bình tĩnh nhiều hơn để chúng ta xử lý công việc cho một năm 2025 nó được mượt mà, được nhẹ nhàng. Khi mình hiểu được điều đó rồi thì mình muốn cúng sao giải hạn thì mình cúng sao giải hạn, còn không thì mình hãy tập trung vào cái việc tu tập làm phước thiện thiệt nhiều để chúng ta nâng cao cái phước đức của mình lên, thì lúc đó mình sẽ hóa giải được nhiều điều trong cuộc sống. Sau đây thì Quảng Tầm sẽ đi vào trong cái yếu tố thiên can địa chi ngũ hành của tuổi Nhâm Dần năm 2025 này như thế nào. Tuổi Nhâm Dần mà gặp Ất Tỵ, Nhâm thuộc về hành thủy mà Ất thuộc về hành mộc, thủy thì sinh cho mộc. Chính vì vậy mà chúng ta bị sinh xuất, yếu tố thiên thời của chúng ta bị sinh xuất, chúng ta thường hay lo âu suy nghĩ cho công việc, cho cuộc sống rất là nhiều. Tuổi Dần mà gặp năm Tỵ, Dần mộc mà gặp Tỵ hỏa, mộc thì lại sinh cho hỏa, chúng ta lại tiếp tục sinh xuất, cái năng lượng của chúng ta hao tổn nhiều. Có nghĩa là trong năm 2025 này chúng ta làm việc gì chúng ta đều phải lao tâm khổ tứ rất là nhiều. Chúng ta phải suy nghĩ rất nhiều, lo lắng rất nhiều thì cái công việc nó mới thành công. Xét về ngũ hành thì Nhâm Dần 1962 chúng ta có ngũ hành là kim bạch kim, mà Ất Tỵ là phúc đăng hỏa, hỏa thì khắc kim. Điều đó nó báo hiệu cho chúng ta là có cái sự ngăn trở trong cái công việc và trong cuộc sống, đòi hỏi chúng ta phải kiên nhẫn nhiều hơn. Thêm nữa là tuổi Dần mà gặp năm Tỵ là chúng ta bị hại thái tuế ha. Thái tuế tức là vị thần cai quản của năm, mà chúng ta bị hại thái tuế thì chúng ta nên an vị cái bài vị thái tuế này ở trong nhà hoặc là ở bên người để mà chúng ta cầu an, cầu may mắn trong năm 2025 này được nhẹ nhàng. Để thu hút tài lộc trong năm 2025 này thì năm Ất Tỵ, Ất thì lộc là tại Mão. Như vậy là tuổi Nhâm Dần chúng ta có thể an vị một cái tượng mèo thần tài ở hướng đông hoặc vị trí phía đông của ngôi nhà, của văn phòng, để mà chúng ta thu hút tài lộc, kích tài lộc trong năm 2025. Tiếp theo thì Quảng Tầm sẽ đi vào trong cái tuổi Nhâm Dần 1962 nam mạng năm 2025 như thế nào. Thì năm nay là chúng ta 64 tuổi. 64 tuổi, nam 64 tuổi thì chúng ta được cái chữ là rồng lặng trong ao, chớ nên vọng động kế mưu, mọi sự tạo tác, sự nghiệp, di chuyển đều nên hạn chế, không nên gia đạo thị phi, nhân sự vô ích, lo buồn bệnh hoạn. Đối với câu này thì khuyên chúng ta nên kiên nhẫn và nhẫn nại trong năm 2025 này, vì nó phản ánh chớ nên vọng động kế mưu. Tức là chúng ta hãy làm việc những cái việc mà việc cũ của mình, chúng ta không nên gọi là khai trương hay là khuếch trương những cái việc nó lớn quá, thì nó sẽ làm cho chúng ta bị thua thiệt rất là nhiều. Và năm 2025 là chúng ta lại gặp sao La Hầu. Sao La Hầu và hạn là hạn Tam Kheo. Hạn Tam Kheo thì đặc biệt là các anh Nhâm Dần chúng ta cần phải lưu ý về sức khỏe, và đặc biệt là cái yếu tố về xương khớp trong năm 2025 này. Sao La Hầu là một ngôi sao thuộc về hành mộc, là một ngôi sao xấu ha, mà ngũ hành của chúng ta là hành kim. Kim thì khắc được mộc, vì vậy thì cái độ xấu nó giảm nhẹ, điều đó nó cũng đỡ đi. Sao La Hầu thì chúng ta cần phải lưu ý trong cái tháng Giêng và tháng 7 âm lịch. Nếu chúng ta muốn cúng sao thì chúng ta sẽ cúng vào trong cái ngày mùng 8 âm lịch hàng tháng. Gặp sao La Hầu thì chúng ta sẽ thường bị ảnh hưởng vào trong cái tháng Giêng và tháng 7, nên hai tháng này cần phải dè dặt trong nhiều việc trước khi tiến hành và ứng xử. Sao La Hầu chủ về sự trói buộc, buồn rầu, kiện thưa, tan sự,
tai nạn xe cộ. Chỉ có thuận lợi cho cái việc là thay đổi công ăn việc làm. Tức là mặc dù nó là một ngôi sao xấu nhưng mà nó cũng có cái điểm tốt là chúng ta sẽ tốt cho cái việc thay đổi công ăn việc làm. Đối với sao La Hầu này thì chúng ta cần phải lưu ý hạn chế mặc đồ đen. Không nên mưu lợi về đường thủy, tức là những cái công việc mà liên quan đến đường thủy thì nó sẽ không thuận lắm trong cái năm 2025 này. Và không nên đi sông đi biển khi mà gặp trời mưa bão. Đó là những yếu tố mà sao La Hầu muốn khuyên nhủ và nhắc nhở chúng ta ha. Cho nên trong năm 2025 này, tuổi Nhâm Dần 1962 nam mạng chúng ta cần phải lưu ý nhiều hơn, chớ nên vọng động kế mưu, chú ý về sức khỏe, về xương khớp và tránh đi sông đi biển và hạn chế mặc đồ đen. Nữ mạng 1962 năm 2025 chúng ta được cái chữ là manh nha xuất thố thọ gió sương, hành sự dễ gặp phản trắc, tuyệt giao thất bại, đề phòng bệnh nạn. Là trong năm 2025 này là chúng ta được cái chữ như vậy. Có nghĩa là khuyên chúng ta nên phải cẩn thận trong mọi việc và đề phòng bệnh, đề phòng gọi là tiểu nhân ám hại. Sao là chúng ta gặp ngôi sao Kế Đô và hạn là hạn thiên tinh. Hạn thiên tinh tức là một cái hạn chủ về thị phi và thưa kiện pháp luật. Cho nên trong năm 2025 này, tuổi Nhâm Dần nữ mạng chúng ta nên tránh xa mấy cái cuộc cãi vã ha, cái tranh chấp, rồi nói chung là tránh xa cái thị phi đi, rồi làm cái gì nó cũng tuân thủ pháp luật thì nó sẽ qua được cái năm 2025 được nhẹ nhàng. Về sao Kế Đô nó cũng là một cái ngôi sao không có được tốt lắm. 2 tháng mà xấu nhất đối với sao Kế Đô là tháng 3 và tháng 9 âm lịch. Nếu muốn cúng sao thì chúng ta sẽ cúng vào trong cái ngày 18 âm lịch hàng tháng. Kế Đô chiếu mạng năm nay tháng 3 tháng 9 bi ai khóc ròng. Sao Kế Đô nó tượng trưng cho sự mưu mẹo và thủ đoạn, kiện tụng, thù hằn, hãm hại, chia cắt, ly dị, là một hung tinh thường đem đến sự buồn bã, chán nản, thờ ơ và không quan tâm đến mọi điều xung quanh. Tuy nhiên, may mắn là sao Kế Đô nó cũng còn là một cái ngôi sao có cái sự phát triển nảy nở về tài lộc, về phát triển, về thăng quan tiến chức, đi xa có tài. Đối với phụ nữ mà có thai gặp sao Kế Đô này thì nó lại may mắn lạ thường anh chị em ha. Sao Kế Đô là thuộc về hành kim, mà chúng ta cũng là hành kim, như vậy là cái độ xấu nó cũng tăng mà độ tốt nó cũng tăng. Đối với lại sao Kế Đô này thì chúng ta nên hạn chế mặc đồ trắng và lưu ý là không nên đeo nhiều vòng vàng, trang sức, kim cương, hột xoàn vân vân. Có nghĩa là để tránh cái trường hợp mà chúng ta sẽ xảy ra cái trường hợp bị trộm cắp, bị giật dập, nó gây ảnh hưởng đến cái tính mạng và sức khỏe của mình. Trong năm 2025 này, Quảng Tầm nhắc lại ha, kiêng mặc đồ trắng và hạn chế đeo nhiều trang sức. Sao Kế Đô thì nó chỉ như vậy thôi, nó đưa ra cho chúng ta những lời khuyên như vậy. Rồi Quảng Tầm cũng chúc cho tuổi Nhâm Dần 1962 năm 2025 này chúng ta thật là mạnh khỏe, thật bình an, thật hạnh phúc và thu hút tài lộc.